Làm slime nha các bạn. Ui da. Đầu tiên chúng ta sẽ cần một cục đất sét bắt buộc nha. Bỏ vô đây cho tôi là tôi muốn. Ui da. Các bạn phải có sự tém lấy búi từ từ để mình cho nước vô nha. Mình sẽ cho nước vô nha, cho nhiều lên, nhiều hơn cái lượng nước, cái lượng slime của nó. Mình để nhiều nước để cho nó tách hai phần ra. Thì đây là công thức của chị Min á. Mình lấy cái tay mình dặm hay là mình lấy cái muỗng đi ha. Thôi để mình dặm ra nha các bạn, mình sẽ thu nhanh ít hai nha. Dặm lên. Để cho nó tách nước ra nha. Bây giờ mình sẽ khoe một cái này cho các bạn xem nha. Mình sẽ khoe nha. Các bạn biết cái này không? Cái này nè. Biết sao không? Vì đây là cái túi mù. Bạn tôi đã đặt mấy túi rồi. Nhưng mà các bạn biết sao không được cái mặt mình. Thì là nó là một cái túi mù đúng không? Mình đặt cho bạn mình một túi. Thì bạn mình cũng là cái con đặc biệt. Và túi mù combo. Túi mù combo cũng là đặc biệt nha các bạn. Thu để cho nó tách nước ra. Sau khi nó tách thành hai lớp để tôi coi nó tách chưa nha. Nè là tách ra nè, các bạn lấy cái phần này nè, các bạn lấy cái phần nước thui nha các bạn. Mình vớt hết cái phần này ra cả nhà. Tách lỡ. Ui, thải máu. Trụ má ơi. Xin lỗi. Con không ăn đâu. Rồi mình sẽ lấy hồ nha các bạn, từ từ nha. Chai hồ Thiên Long, tôi thích hồ Thiên Long hơn cái gì nữa đó. Hồ Thiên Long nó thơm lắm các bạn ạ. Cho vô cho thui, tại vì một xíu mình sẽ lấy cái phần kia nữa nha. Ok, bây giờ mình sẽ lấy cái muỗng và khuấy lên nha các bạn, khuấy lên cho chừng nào nó như thế này. Nó có thể đặt lại một xíu nha. Không phải nó hết luôn đâu nha. Chết rồi, nó bị nhẩu. Nó không sắp hết phần video rồi, thôi hẹn các bạn tập 2 nha. Chi xong. Hết rồi.